Mở rộng thế giới trong game Play Together. Lấy bối cảnh ở đảo Gaia rộng lớn, game cho phép các bé tự do khám phá nhiều điều kỳ thú thay vì bám vào một mục tiêu hay cốt truyện cụ thể. Mỗi khu vực trong game đều có những nhiệm vụ chức năng độc đáo riêng như trường học, khu cắm trại hay nhà ma. Game có các nhiệm vụ như giao hàng, nhặt xác, tìm người thất lạc. Sau đó, các bé có thể dùng tiền thưởng để mua trang phục, phụ kiện hay nhà cửa. Nội thất thú cưng. Thế giới của Play Together luôn được cập nhật liên tục với những tính năng đầy hấp dẫn. Việc trò chơi là tính năng đặc biệt thu hút của Play Together. Khi vào việc trò chơi, 30 người chơi sẽ được phép ngẫu nhiên để tranh tài. Với mỗi màn chơi sẽ có đa dạng các trò chơi khác nhau để loại dần và tìm ra người chiến thắng trụ đến cuối cùng. Điểm hấp dẫn của tính năng tiệc trò chơi là số lượng trò chơi phong phú và vui nhộn. Một số trò chơi còn được lấy cảm hứng từ tựa phim Squid Game, nổi tiếng như trên cầu kính, đèn đỏ, đèn xanh. Each area in the game has an unique that a function such as school, campsite, and the house. The game daily tasks such as delivering good, picking up chat, finding loot people. Then children can use bribe money to buy customer accessory and the house. Pottery pet. The world of Play Together always update with the exciting new feature. Thế giới Play Together là nơi mà mọi người có thể tự do thể hiện phong cách riêng với vô vàn lựa chọn trang phục. Các bé có thể tùy thích hóa thân thành một bé gái nhí nhảnh hay một nữ sinh trung học dễ thương. Thậm chí là còn có thể có những trang phục hài hước như cá mập, sao biển, sao rốm cho các bé tự do tiến hóa thể hiện cá tính. Ngoài ra, cư dân của đảo Gaia còn có thể mua nhà và tự mình trang trí nhà cửa với những nội thất độc đáo, nhiều phong cách từ cổ điển đến hiện tại. Đi kèm đó là hệ thống thú cưng dễ thương như chó, mèo, thỏ, gà mà các bé có thể tha hồ lựa chọn. Play Together còn có hệ thống các loài cá phong phú mà các bé có thể câu được ở mọi nơi như nước biển, công viên, thậm chí là hồ bơi. Đi kèm theo đó là những chiếc cần câu đa dạng được bán ở cửa hàng câu cá. Cần câu càng cao cấp thì tỷ lệ câu được cá cao càng hiếm. Để câu được cá thì các bé phải tập trung giật cần vào đúng thời điểm cả cần câu. Tuy nhiên, không ít lần thử được giật lên vẫn điếc mà cá mà là cửa ô tô vỡ.